cầu kênh US 600 cho anh khách Đồng Hương. Em vừa làm đèn xong cho anh khách Đồng Hương Đắk Lắk. Do anh hay đi đêm và phượt về quê mà đèn zin tối quá, anh dứt luôn một quả kênh US 600 Pro V3 với công suất 65W cốt, 75W pha, nhiệt màu 5200, cho ra ánh sáng mịn và bám đường khá tốt. Vì Đồng Hương nên em đã thiết kế hình con trâu giữa núi rừng bạc ngàn và tên anh. Chúc anh luôn mạnh mẽ, vững chãi vượt qua mọi thử thách nha. Đã được làm sẵn quạt tản nhiệt đi keo chống nước, chỉ cần gắn lên như zin là xong. Đèn zin sẽ gói lại cẩn thận đưa cho anh mang về nhà. Tặng thêm cho anh bộ mạch bật tắt pi và giữ lọ auto vaccine. Cây cầu này bảo hành 2 năm để anh tha hồ đi phượt. Còn anh em muốn làm bi gì nữa thì comment xuống để em lên video tiếp theo nha.